es mi hermano. Đây em nha, toàn chim thuần đẹp. Toàn chim xòe đẹp các bác nhé, toàn chim ra rừng thôi. Hai em này chuẩn ra rừng như các bác luôn. Em nào chơi cũng tốt. Đặc biệt em bên trái này các bác nhé. À, em bên phải này nhé. Chơi cánh chơi đuôi rất đẹp luôn, bộ to các bác nhé. Em này cũng không hề kém cạnh này. Hai em này thuần khoảng 80% các bác nhé. Em bên trái này có vẻ hơi lép vế hơn một chút các bạn.